Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Overmall Concept. Chọn lốp xe đạp luôn là quyết định khó khăn không chỉ với những người chơi xe thông thường mà còn là của những vận động viên chuyên nghiệp. Tại vì sao? Bởi vì mỗi chặng đua đều có địa hình và thời tiết riêng biệt. Vì vậy, lốp xe cũng cần phải sử dụng đúng với mục đích để tối ưu hóa hiệu năng. Và để đáp ứng được nhu cầu đó, các hãng lốp xe cũng cần phải sản xuất các loại lốp khác nhau để phục vụ nhu cầu thay đổi theo từng cung đường, và quan trọng hơn, đó là cách bạn chọn được chiếc lốp phù hợp cho mình. Tại video này, chúng ta hãy cùng lấy lốp Vittoria làm ví dụ để xem cách các nhà sản xuất thiết kế ra từng loại lốp khác nhau và làm cách nào để người chơi có thể lựa chọn được đúng chiếc lốp phù hợp cho nhu cầu của mình. Lý do chọn Vittoria, đương nhiên rồi, đây là loại lốp thường được sử dụng nhiều nhất ở các đội đua thế giới tại các giải đua lớn. Khi chúng ta vào website của Vittoria, ở danh mục Road, chúng ta có thể thấy bảng đồ thị các yếu tố chính ảnh hưởng đến hiệu năng của từng loại vỏ lốp. Phía bên trên là tốc độ, ngược lại với tốc độ, chúng ta có mức độ bảo vệ. Đây là hai yếu tố đối ngược với nhau. Ở phía bên phải là yếu tố phù hợp với địa hình đẹp, ngược lại là phù hợp với lốp có địa hình xấu. Mức độ xấu ở đây thì không tệ như MTB hay gravel mà là phần đường phố chưa được hoàn thiện hoàn toàn. Có phần mấp mô hay là có phần ẩm ướt, khá giống với cả đường phố hiện tại ở Việt Nam. Đầu tiên ta sẽ đến với nhóm lốp nhanh nhất. Tất nhiên rồi, ai cũng thích đi nhanh, nhưng nó có thật sự là cặp lốp mà bạn cần. Ở đây ta có thể thấy Corsa Speed ở phía trên cùng tại trục tốc độ, là cặp lốp sinh ra để mang đến cho bạn tốc độ nhanh nhất, trọng lượng nhẹ nhất và chỉ hợp với đường đẹp. Đường nhựa láng mịn đã được hoàn thiện chỉnh chu. Chính vì tốc độ của cặp lốp này đem lại nên chúng ta có điểm yếu là mức độ chống thủng khá thấp. Cặp lốp này là cặp lốp phù hợp cho những cuộc đua tính giờ hay những cuộc thi Ironman với tốc độ được đặt lên hàng đầu. Vì vậy, nếu bạn sẵn sàng hy sinh mọi thứ để đổi lấy tốc độ thì đây chính là cặp lốp mà bạn cần. Tiếp đó là Corsa Pro, đây là phiên bản cân bằng nhất trong dòng lốp đua của Vittoria. Chúng ta có thể thấy trên đồ thị thì tốc độ vẫn là yếu tố quan trọng bậc nhất được dành cho dòng lốp này. Bên cạnh đó, lốp cũng sẽ rất phù hợp với mặt đường bằng phẳng. Tuy nhiên, để đảm bảo cho những chặng đua chuyên nghiệp nhất thế giới thì cặp lốp này vẫn cần có các yếu tố phù hợp trên đường hỗn hợp và độ bền phải đảm bảo ở mức chấp nhận được. Nhìn chung, nếu bạn yêu thích tốc độ và thường đi các cung đường dài có nhiều đường đẹp thì Corsa Pro chắc chắn là lựa chọn không thể tốt hơn cho bạn. Khi theo dõi các giải đua, các bạn thường thấy các tay đua phải cạnh tranh quyết liệt tại một góc cua gắt trước khi về đích. Hay thi đấu trong những ngày thời tiết ẩm ướt và đường cũng không được bằng phẳng cho lắm, thì lúc này Corsa Pro Control sẽ được thay thế cho các vận động viên. Tại sao ư? Hãy nhìn vào bề mặt vân cặp lốp này. Ở giữa chúng ta có đường vân giống với Corsa Pro để đảm bảo tốc độ. Tuy nhiên, hai bên viền đã được thay đổi với thiết kế khác biệt để nhằm mục đích mang đến sự an toàn cho vận động viên. Thiết kế này đảm bảo độ bám đường tối ưu cho các khúc cua gắt trên tốc độ cao khi gặp thời tiết xấu. Vì vậy, nếu cung đường bạn hay đi không ở mức độ cực đẹp hoặc bạn muốn tự tin hơn ở những đoạn các cua gắt thì Corsa Pro Control sẽ rất phù hợp với bạn. Nếu bạn quá quan ngại về tốc độ thì nhìn vào đồ thị, Corsa Pro Control cũng không kém Corsa Pro nhiều đâu ạ. Và ở trung tâm của đồ thị, chúng ta thấy được một chiếc lốp cân bằng về mọi thứ, đó chính là Corsa Next. Tuy nhiên, đây không phải là dòng lốp đua chuyên nghiệp, vì vậy bạn sẽ phải chịu thiệt thòi đôi chút về trọng lượng và tốc độ tối đa. Nhưng bù lại, Corsa Next lại được xem là chiếc lốp thực tế nhất dành cho người đạp xe. Lý do là bởi chất liệu ni lông kết hợp cùng graphene và silica của nó được thiết kế hướng đến độ bền và khả năng chống thủng cao, đồng thời vẫn mang lại cảm giác lăn mượt mà tương tự như các dòng Corsa cao cấp. Corsa Next còn là dòng tubeless ready giúp người dùng dễ dàng sử dụng không xăm để hạn chế rủi ro thủng đinh, cũng như giảm bớt lực cản lăn cho cặp lốp của mình. Nếu bạn cần sự cân bằng giữa tốc độ và độ bảo vệ với cảm giác nhanh, êm và bám đường tốt, thì Corsa Next là chiếc lốp đa di năng mà bạn đang tìm kiếm. Tách biệt với nhóm lốp đua, chúng ta có dòng lốp Ryamo, một sản phẩm khá mới của Vittoria. Nếu dòng Corsa là lựa chọn cho những người yêu tốc độ thì Ryamo lại sinh ra cho những chiến binh đường phố, đường dài và đường ẩm ướt. Đây là dòng lốp được phát triển dành riêng cho người tập luyện hàng ngày hay những ai xem chiếc xe đạp là phương tiện di chuyển chính chứ không phải là những thú vui cuối tuần. Cấu trúc của Ryamo được tăng cường bằng lớp Kevlar chống thủng thường thấy trong những chiếc áo giáp chống đạn. Cao su bền bỉ hơn và đặc biệt là phần gai lốp nhỏ li ti giúp bám đường tốt hơn khi đi qua mặt đường sỏi, bê tông xấu hoặc trong điều kiện thời tiết ẩm ướt. Tất nhiên điều này khiến tốc độ của Ryamo không thể sánh ngang với Corsa Pro, nhưng đổi lại bạn gần như miễn nhiễm với ổ gà và đinh. Vittoria còn tự tin gọi đây là dòng training tire bền bỉ nhất họ từng sản xuất, rất thích hợp cho những ai đi làm mỗi ngày hoặc đạp dạo quanh thành phố mà không muốn bận tâm đến việc vá xăm. Dù bạn có siêu năng lực như Manito, người có khả năng hút đinh, thì Ryamo chắc chắn sẽ là cặp lốp sinh ra dành cho bạn. Tiếp nối nhóm lốp luyện tập đó chính là Vittoria Rubino, sự lựa chọn truyền thống mà hầu như ai cũng từng nghe qua. Rubino không hẳn là lốp đua nhưng cũng chẳng phải lốp vườn phố, nó nằm ở giữa, đa năng, bền bỉ và hợp túi tiền. Rubino thường được sử dụng cho các buổi tập, touring hoặc đạp đường dài, nơi bạn cần sự cân bằng giữa tốc độ, độ bền và khả năng chống thủng. Vì thế nếu bạn là người thích đạp nhiều, đi xa, lâu lâu vẫn muốn kéo tốc một chút thì Rubino sẽ là cặp lốp đáng tin cậy, không quá đắt nhưng hiệu năng vượt xa giá tiền.
Và cuối cùng chúng ta có Vittoria Zafiro, dòng lốp phổ thông. Đây có thể coi là người bạn đầu tiên của những người mới vào bộ môn xe đạp road. Zafiro là dòng lốp bền bỉ, lan tốt, chưa được va đập và đặc biệt là có mức giá rất dễ tiếp cận. Thiết kế gai nhỏ giúp bám đường tốt trong điều kiện đô thị, đồng thời hạn chế mài mòn khi phải chạy trên mặt đường không bằng phẳng. Nói cách khác, Zafiro sinh ra để phục vụ cho nhu cầu tập luyện hàng ngày, đi làm hoặc những ai mới bắt đầu hành trình với xe đạp road. Nếu bạn chỉ muốn đạp cho vui, không cần tốc độ như Pogacar, thì Zafiro chính là người bạn hiền lành, tiết kiệm và bền bỉ nhất trong nhà Vittoria. Và đó là toàn bộ những gì bạn cần biết trước khi chọn cho mình một cặp lốp mới. Hãy nhớ rằng mỗi chiếc lốp đều có mục đích riêng và không có lốp tốt nhất, chỉ có lốp phù hợp nhất với cách bạn đạp xe. Nếu bạn muốn có hiệu suất và tốc độ tốt nhất cho chiếc xe đạp của mình thì Corsa Pro và Corsa Pro Speed sẽ là lựa chọn cho bạn. Nhưng nếu bạn muốn có sự an toàn và độ bám tốt hơn khi vào cua thì Corsa Pro Control sẽ là giải pháp. Và cặp lốp cho sự đa năng cân bằng nhất sẽ là Corsa Next và Rubino. Royal và Zafiro sẽ là dành cho bạn nếu bạn cần độ chống thủng cao, thiên về trải nghiệm khi đi đường hàng ngày. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Nếu thấy nội dung này hữu ích, đừng quên ấn like, đăng ký kênh Overmore và chia sẻ cảm nghĩ của bạn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.